mời các bạn coi máy cắt Kubota DC70. Anh kia anh đi theo máy cắt bắt chuột rắn gì đó. Đây còn là chiếc cá. Đây đã một chợ mới cắt xong chạy lên lậu mới kéo lúa lên luôn, còn chạy đường còn chút cá kìa. Xa kia có máy cắt kia nữa các bạn, thấy máy cắt lúa. Giờ 4 giờ chờ mỗi mùa trưa. Cắt lên đây đó, các bạn thấy cho ra con gì kia mới cắt lên đó. Ở đây là ở Đại Tâm, Mỹ Xuyên, Sóc Trăng các bạn. Xong cắt xong rồi bỏ lúa đi xe, mấy cái lúa chạy vô ngang mình. Vét lúa nghỉ.